DODO DINO. Các em ơi, ý tưởng trang trí sản phẩm của các em như thế nào nhỉ? Còn anh sẽ trang trí chiếc còi báo động của mình thành một chiếc móc chèo chìa khóa. Cùng theo dõi nhá. Các em ơi, vậy là anh đã chế tạo xong móc chèo chìa khóa, cũng chính là chiếc còi báo động của anh đấy. Chúng mình hãy cùng tạo ra nhiều sản phẩm hơn nữa để dành tặng cho bạn bè và gia đình của mình nhá.